Mùng 2 Tết thì được nhận cái bàn phím này và bây giờ thì sẽ mở hộp bàn phím. Trong này thì chắc là có phụ kiện. Ở đây có cái hộp gì đây? Một cái phím kết nối. Một cái gì đây nữa? Hộp này thì là cái dây để kết nối với máy tính. Trời, gõ đã dã man luôn, kinh luôn á. Ôi, gõ đã không đỡ được luôn. Trời ơi, cái gì đây?